Hi everyone, xin chào mọi người. Ngày hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn về lời di nguyện tối hậu của Đức Phật trước khi nhập Niết Bàn. Chúng ta hãy cùng bắt đầu thôi. Đức Phật đã căn dặn đệ tử rằng phải lấy giới làm thầy. Cụ thể, lời người nói như sau: hỡi các chư tỳ kheo, sau khi ta nhập Niết Bàn, các con phải tôn trọng và trân trọng Patimokkha, tức là luật giới bản. Hãy luôn hành thiện và không được quên giới luật này. Giới ở đây chính là thầy của các con. Khi các con luôn duy trì giới luật thì cũng giống như kẻ nghèo khó đắc được vật báu, và giống như ngọn đèn sáng soi đường trong đêm tối. Điều này sẽ không có gì khác biệt so với khi ta còn tại thế. Hỡi các chư tỳ kheo, các con hãy hoằng thông chính pháp, tự lấy chân lý cứu thế cứu người mà hành xử. Hỡi các chư tỳ kheo, các con cần làm theo đạo pháp, không được lợi dụng xem tướng cát hung, bùa chú, tiên dược. Các con nên tự biết cách tiết kiệm, tiết chế trong ăn uống, sinh sống thanh tịnh. Hỡi các chư tỳ kheo, các con hãy học cách khống chế lục căn, mắt, mũi, tai, lưỡi, thân, ý. Đừng đuổi theo lục trần để bản thân không bao giờ phóng túng, sa đọa. Cũng giống như khi thuần tục một con ngựa hung dữ, nhất định phải dùng chiếc hàm thiếc và dây cương, để nếu không sẽ làm cho người ta bị vùi vào trong hố sâu. Cái hại của con ngựa hung dữ chỉ có trong một đời, những cái hại của lục căn là có liên quan tới nhiều đời kế tiếp. Vì vậy, cần đặc biệt cẩn trọng chú ý điều này. Ngài chỉ muốn các đệ tử cần phải nương vào pháp mà tu tập, không cần thiết phải có người lãnh đạo. Vì vậy, Đức Phật dạy: này Ananda, chúng tỳ kheo còn mong mỏi gì nữa ở ta? Này Ananda, ta đã giảng chính pháp, không còn phân biệt trong ngoài. Những lời nhắc nhở cuối cùng của Đức Phật không nhằm để tôn vinh vai trò đạo sư, cũng không xuất phát từ động cơ phát triển tôn giáo hay chủ thuyết của mình, mà chỉ vì lòng đại bi thương yêu đệ tử, muốn cho họ được sớm thành tựu giải thoát. Ngài đối đãi hài hòa bao dung đối với chúng tăng, không nghĩ mình là vị giáo chủ. Ngài cũng không muốn chúng tăng ỷ lại vào mình, mà hãy lấy pháp và luật làm nguyên tắc sống cho cộng đồng tăng già. Cần siêng năng học hỏi, trau dồi giới hạnh và thực tập thiền định để mở mang trí tuệ. Không cần phải buôn ba tìm kiếm sự giải thoát bất cứ ở đâu. Lời giáo huấn rất cần thiết và nhân bản. Con người là chủ nhân của chính mình, có thể tạo cho mình đời sống hạnh phúc hay khổ đau. Nên đừng ỷ lại vào Đức Phật. Ngài không phải là người thống lĩnh tăng đoàn. Lời dạy cuối cùng của Đức Phật cũng nói: này các con, đây là lời khuyên cuối cùng của ta cho các con. Vạn sự trên đời này rồi cũng đều biến đổi, không có gì là vĩnh viễn trên đời. Các con phải cố gắng tự thắp đuốc lên mà đi. Từ lời dạy cuối cùng này, chúng ta có thể thấy biết được vạn sự trên đời rồi cũng biến đổi, nên nếu chẳng may bạn mất đi của cải, hãy coi nó là chuyện đương nhiên. Đừng vì quá nuối tiếc mà hao tổn tâm lực, trí tuệ, thể lực. Biết được rằng chẳng có gì là vĩnh viễn. Nếu người mà bạn yêu thương chọn không yêu thương bạn nữa, hãy mỉm cười và cho rằng đó là quy luật muôn đời và bước tiếp. Đừng tự dằn vặt bản thân hay cố chấp mà nài ép hay làm khổ nhau. Biết được chẳng có gì là mãi mãi. Nếu người thân yêu của bạn có đi về cõi vĩnh hằng, xin đừng quá đau khổ, bởi vì đó là vòng quay của tạo hóa. Con người sinh ra không ai thoát được quy luật sinh lão bệnh tử. Hãy sống tốt để người ra đi được yên nghỉ, để làm những điều có ích trước khi gặp lại họ ở thế giới bên kia. Và đây là phần mình giới thiệu cho các bạn về lời di nguyện tối hậu, hay lời di nguyện cuối cùng của Đức Phật trước khi Ngài nhập Niết Bàn. Mình rất mong các bạn đã góp nhặt được những thông tin hữu ích cho mình. Các bạn có ý kiến gì hãy comment ở bên dưới nhé. Và đừng quên like, share và đăng ký để xem nhiều nội dung hơn. Xin chào và hẹn gặp lại.